When I was a kid, the disaster we worried about most was a nuclear war. Khi tôi còn nhỏ thì cái thảm họa mà chúng tôi lo lắng nhất đó chính là chiến tranh hạt nhân. That's why we had a barrel like this down in our basement filled with cans of food and water. We had a barrel like this down in our basement filled with cans of food and water. Đó là lý do mà tại sao chúng ta có cái thùng ở đây đặt ở dưới tầng hầm để đựng đầy thức ăn và nước uống. When the nuclear attack came, we were supposed to go downstairs, hunker down and eat out of that barrel. Khi chiến tranh xảy ra thì chúng ta xuống tầng hầm, ngồi xuống và ăn trong thùng, ăn hết thức ăn trong thùng. Today, the greatest risk of global catastrophe Hiện nay thì cái mối đe dọa lớn nhất của toàn cầu của cái thảm họa toàn cầu doesn't look like this. Không giống như thế này. Instead, it looks like this. Thay vào đó là nó trông như vậy. If anything kills over 10 million people in the next few decades, nếu như có bất cứ một cái gì giết hơn 10 triệu người vào vài thập kỷ tới, it's most likely to be a highly infectious virus. Khả năng nhất đó chính là virus với tốc độ lây nhiễm cao, rather than a war. Hơn là một cuộc chiến tranh. Not missiles, but microbes. Không phải là tên lửa mà là vi khuẩn. Now, part of the reason for this is that we have invested a huge amount in nuclear deterrence. Một phần lý do ở đấy là chúng ta đã đầu tư quá nhiều vào một số lượng đầu tư huge amount số lượng khổng lồ vào cái nuclear deterrent, vào cái răn đe hạt nhân. But we've actually invested very little in a system to stop an epidemic. Nhưng mà chúng ta đã đầu tư quá ít vào cái hệ thống mà chống lại dịch bệnh. We're not ready for the next epidemic. Chúng ta chưa sẵn sàng cho dịch bệnh, một cái dịch bệnh tiếp theo. Let's look at Ebola. Hãy nhìn vào dịch Ebola. I'm sure all of you read about it in the newspaper. Lots of tough challenges. Tôi tin rằng mọi người đã đọc ở trên báo, có rất nhiều những cái thử thách, tough challenge, rất nhiều những cái. I followed it carefully through the case analysis tools we use. Tough challenges. I followed it carefully through the case analysis tools we use to track polio eradication. Tôi đã xem rất nhiều qua các cái công cụ phân tích trường hợp. We use to check polio eradication. Chúng ta sử dụng để điều trị diệt trừ bệnh bại liệt, để theo dõi diệt trừ bệnh bại liệt. And as you look at what went on, the problem wasn't that there was a system that didn't work well enough. Cái lý do không phải là có một hệ thống không làm việc đầy đủ, không làm việc tốt. The problem was that we didn't have a system at all. Và cái lý do là không có đủ cái hệ thống cho tất cả. System as well. In fact, there are some pretty obvious key missing pieces. Thực tế thì có một vài cái key obvious, một cái điểm rõ ràng nhưng mà bị missing piece, bị bỏ qua. We didn't have a group of epidemiologists ready to go who would have gone. Chúng ta không có một cái nhóm mà chống lại dịch bệnh, những nhà chống lại dịch bệnh sẵn sàng để đi, những người mà sẽ đi Seen what the disease was, see how far it had spread. Đi xem là dịch bệnh gì, và xem là cái dịch bệnh đấy spread là có lan rộng ra bao xa rồi. The case reports came in on paper. Các trường hợp báo cáo thì chỉ đến từ trên giấy. It was very delayed before they were put online and they were extremely inaccurate. Nó trì hoãn, nó truyền trực tuyến nhưng mà và nó cực kỳ không chính xác.
We didn't have a medical team ready to go. Chúng ta không có một cái đội ngũ y tế sẵn sàng để đi. We didn't have a way of preparing people. Và chúng ta không có cách chuẩn bị cho mọi người. Now, Medicine Sans Frontières did a great job orchestrating volunteers. Cái gì này? Cái gì ấy là một việc tốt tình nguyện. But even so, we were far slower than we should have been getting the thousands of workers into these countries. Có hàng nghìn công nhân đến thành nhiều nước. And a large epidemic would require us to have hundreds of thousands of workers. Và có một số lượng cái dịch bệnh lớn này thì yêu cầu chúng ta phải có hàng trăm nghìn người công nhân. There was no one there to look at treatment approaches. Chúng ta không có một cái tiến hành điều trị. No one to look at the diagnostics. Không ai nhìn vào cái chuẩn đoán. No one to figure out what tools should be used. Không ai có cái số liệu mà công cụ đấy sử dụng. As an example, we could have taken the blood of survivors, ví dụ như ta lấy máu ở người sống này, process it, processing máu của người sống, and put that plasma back in people to protect them. But that was never tried. Nhưng mà nó không bao giờ được thử. So there was a lot that was missing. Vậy mà có rất nhiều điều đã bỏ qua ở đây. And these things are really a global failure. Và những cái điều này thực sự là một cái thất bại của toàn cầu. The WHO is funded to monitor epidemics, but not to do these things I talked about. Tổ chức Y tế Thế giới thì có cái quỹ để dịch bệnh, để cảnh cáo dịch bệnh, nhưng mà đấy không phải là điều mà tôi nói về. Now in the movies, it's quite different. Hiện nay thì ở trên các movie khá là khác, các bộ phim thì khá là khác. There's a group of handsome epidemiologists ready to go. Ở đây là một nhóm các cái nhà chống lại dịch bệnh rất đẹp trai, sẵn sàng đi. They move in, they save the day, but that's just pure Hollywood. Họ đến, họ cứu chữa, nhưng mà đó chỉ là trên Hollywood. The failure to prepare could allow the next epidemic. Cái sự thất bại này đã chuẩn bị cho phép một cái dịch bệnh tiếp To be theo dramatically more devastating than Ebola. mà nó tàn phá nhanh hơn là cái Ebola. Let's look at the progression of Ebola over this year. Hãy nhìn vào cái quá trình của dịch Ebola qua các năm. About 10,000 people died. Hơn 10.000 người chết. And nearly all were in the 3 West African countries. Và gần như tất cả 3 cái miền West, Tây Châu Phi. There's 3 reasons why it didn't spread more. Có 3 cái lý do mà tại sao mà nó không lây lan rộng. The first is there was a lot of heroic work by the health workers. Cái đầu Spread more. The first is there was a lot of heroic work by the health workers. Cái thứ nhất là có rất nhiều những cái anh hùng làm việc cho sức khỏe bởi đội ngũ công nhân khỏe mạnh. They found the people and they prevented more infections. Họ tìm ra những người đấy và họ đã ngăn chặn cái sự lây nhiễm. The second is the nature of the virus. Cái thứ hai là cái điều kiện cái tự nature of the virus, cái tự nhiên của virus. Ebola does not spread through the air. Ebola không lây truyền qua không khí. And by the time you're contagious, most people are so sick that they're bedridden. And by the time you're contagious, most people are so sick that they're bedridden. Và cái lúc mà bạn bị lây nhiễm ấy, thì những người đó bị ốm và họ làm mệt giường.
third, it didn't get into many urban areas, and that was just luck. Thứ ba là nó không đến nhiều cái khu đô thị, và đó là điều may mắn. If it gotten into a lot more urban areas, Nếu như mà nó đến ở các khu đô thị, the case numbers would have been much larger. và cái số nhiễm bệnh sẽ lớn hơn. So next time we might not be so lucky. Và những lần tới thì vào lần tới thì chúng ta có thể không được may mắn. You can have a virus where people feel well enough while they're infectious. Chúng ta sẽ bị nhiễm virus nơi mà con người cảm thấy đủ khỏe trong khi họ đã bị truyền nhiễm. That they get on a plane or they go to a market. Mà họ có thể đi ra máy bay hoặc có thể đi chợ. The source of the virus could be a natural epidemic like Ebola, or they go to a market. The source of the virus could be a natural epidemic like Ebola, or it could be bioterrorism. Cái nguồn của virus có thể đến từ tự nhiên như Ebola, hoặc là có thể đến từ chủ nghĩa sinh học, bioterrorism. And so there are things that would literally make things 1,000 times worse. Vì vậy mà có những cái điều mà In fact, let's look at a model of a virus spread through the air. Thực tế thì nhìn vào cái mẫu mà virus lan qua không khí. Like the Spanish flu back in 1918. Như là dịch cảm cúm ở Tây Ban Nha vào năm 1918. So here's what would happen. Và có điều gì đã xảy It ra? would spread throughout the world very, very quickly. Nó lây nhiễm qua thế giới rất là nhanh. And you can see there's over 30 million people die from that epidemic. Và bạn nhìn thấy hơn 30.000 người chết từ cái dịch bệnh này. So this is a serious problem. Vậy đây là một vấn đề nghiêm trọng. We should be concerned. Chúng ta cần quan But in tâm. fact, we can build a really good response system. But in fact, we can build a really good response system. Nhưng mà thực tế thì chúng ta cần xây dựng một cái hệ thống tốt, thực sự tốt. We have the benefits of all the science and technology that we talk about here. Chúng ta có nhiều những thuận lợi về công nghệ và về khoa học và công nghệ mà chúng ta nói về ở đây. We've got cell phones to Chúng ta có điện thoại get information from the public and get information out to them. để lấy thông tin từ công cộng hoặc lấy thông tin bên ngoài. We have satellite maps where we can see where people are and where they're moving. Chúng ta có cái vệ tinh để nhìn nơi mà mọi người đi và nơi họ di chuyển. We have advances in biology Chúng ta có thuận lợi ở sinh học that should dramatically change the turnaround time to look at a pathogen and be able to make drugs and vaccines that fit for that turnaround time to look at a pathogen and be able to make drugs and vaccines. Chúng ta có cái quay lại những thời gian mà sự thay đổi nhanh chóng qua thời gian, và nhìn vào cái pathogen này. Dramatically change the turnaround time to look at a pathogen and be able to make drugs and vaccines. Có thể được làm bởi thuốc và vaccine, thuốc tây và vaccine that fit for that pathogen. So we can have tools, but those tools need to be put into an overall global health system. And we can have tools, but those tools need to be put into an overall global health system. Chúng ta có những cái công cụ này cần được đặt ở hệ thống sức khỏe toàn cầu. And we need preparedness. Và chúng ta cần có sự chuẩn bị. The best lessons, I think, on how to get prepared are, again, what we do for war. For soldiers, we have full time waiting to go. For soldier, cho những cái người, với những người lính thì chúng ta có thời gian để đợi để đi. We have reserves that can scale us up to large numbers. Chúng ta có cái dự trữ mà cân bằng cái số lượng. NATO has a mobile unit that can deploy very rapidly.
up to large numbers. NATO has a mobile unit that can deploy very rapidly. Còn NATO có một cái đơn vị tự động mà có thể triển khai nhanh chóng. NATO does a lot of war games to check are people well trained? Do they understand about fuel and logistics and the same radio frequencies? So they are absolutely